Không nhi, hãy tin sư phụ thêm một lần, mau theo ta. Như tỉnh cơn mộng, Du Hoài không liền triển thân đi theo Thiết Thần. Người bị nhốt trong khổ lao chính là nỗi khổ tâm bấy lâu nay của ta, Thần Võ Sứ mau mở lao. Thần Võ Sứ nghe lệnh lại xoay một cái cần cơ quan khác. Nơi này chính là khổ tâm lao. Thiết Cầu lúc này từ từ được kéo lên, Hoài không vì tò mò mà tập trung nhìn xuống bên dưới. Anh ta muốn biết người trong lao đó là ai. Vì quá tò mò, Hoài không đã không phòng bị lập tức bị tập kích ngay. Người tập kích anh ta lúc này không ai khác mà chính là sư phụ của mình. Hoài không, ngươi thường được sư phụ của mình khen ngợi là nhân tài hiếm có khó tìm, nhưng ta thấy hóa ra cũng chỉ có vậy. Ngươi và sư phụ của ngươi đều có một nhược điểm giống y như nhau. Chính bởi điểm tương đồng này mà cả hai ngươi đều có một kết cục. Khí môn của ta đều đã bị ông ta phong tỏa, nhất thời không thể cử động được. Khổ lao này sâu không thấy đáy, không hay ho gì rồi, lần này chắc chắn ta sẽ bị thịt nát xương tan mất thôi. Đang chuẩn bị cho một cái chết do té giếng thì Hoài không bỗng thấy có một cánh tay đỡ lấy anh ta, nhưng anh ta càng kinh ngạc hơn là người đã đỡ anh ta lại là người anh ta rất thân thuộc. Sư phụ. Vừa đỡ vừa nâng người này liền hất ngược Hoài không lên, triệt tiêu lực rơi. Người này là ai? Nhìn lên thì Hoài không đã thấy nắp của khổ lao đã được đóng lại, tựa như đóng luôn cả cuộc đời trai trẻ của anh ta luôn vậy. Kỳ lạ, người này trông giống sư phụ nhưng sao lại ngu ngơ thế này? Sư phụ ngoài lao tính tình đột ngột thay đổi, rốt cuộc thì đâu mới là sư phụ thật đây? Bằng mọi giá ta phải xung phá khí môn trước cái đã. Trong lúc Hoài không vận công giải huyệt thì người bạn cùng phòng lúc này đã bắt được một con rết tính đưa vào miệng nhá. Đồ ăn ngon đây rồi. Khoan đã, rết là loài rất độc, không nên ăn. Ôi, ngươi làm cái trò gì vậy, sao lại đá chén cơm của người khác? Thấy kẻ mới nhập phòng phá đám chuyện ăn uống, người đàn ông kia liền la lối tiếc rẻ. Tội nghiệp quá, dù ông là ai tôi cũng sẽ tìm cách để cứu ông ra. Sau một hồi vận khí lúc này Hoài không đã giải được các huyệt đạo bị phong bế. Tốt rồi, khí môn đã được xung phá thành công, ta đã hồi phục được công lực rồi. Tường xung quanh cái hố này kiên cố quá, không thể dùng tay không mà phá được. Hay là xem coi có lối ra nào ở bên trên kia không? Quả cầu sắt dùng để chặn lối lên này nặng cả ngàn cân chứ không có ít. Dưới chân ta lại không có điểm tựa, dù là tuyệt thế cao thủ vào đây thì cũng phải bó tay thôi. Đã 2 ngày rồi mà không có ai tiếp tế thức ăn, xem ra là muốn mình đói đến kiệt sức không thể bỏ chạy đây mà. Đang lúc Hoài không vô phương vô kế thì bỗng quả cầu sắt bên trên lại được kéo lên, một tờ giấy đồng thời được ném xuống dưới. Thiết Thần đang bế quan luyện công, 2 canh giờ sau ông ta sẽ xuất quan, hãy mau chóng rời khỏi nơi này. Ô, là ai đã ngấm ngầm giúp đỡ ta vậy? Thời gian không nhiều nên Hoài không cũng không còn đắn đo, anh ta vội cõng lão nhân kia cùng nhảy lên khỏi miệng khổ lao. Ai dè mới chạy được có mấy bước đã gặp một người đi đó là Thần Võ Sứ. Ôi, không hay rồi, để tránh kinh động ta phải hạ thủ y trước. Hoài không đang định ra tay thì Thần Võ Sứ lại đột nhiên quỳ mọp xuống. Thiết đảo chủ xin ngài tha mạng, tôi chỉ là bị người ta ép buộc mà thân bất do kỳ, xin đảo chủ hãy niệm tình mà tha mạng cho tiểu nhân. Đảo chủ ư? Không lẽ người này là sư phụ của mình thật sao? Thần Võ Sứ, nếu đã như vậy thì ông hãy dẫn đường cho chúng tôi nhanh chóng rời khỏi nơi đây. Được, 2 người mau đi theo tôi. 3 người chưa đi hết cầu thang đầu tiên đã bị 2 tên hải tướng phục sẵn vung rìu chém tới. Sư phụ, nguy hiểm. Dù nhanh nhưng lúc này Hoài không bị bỏ đói đã mệt mà trên người lại đèo bồng thêm một quả tạ nên chỉ tránh được một rìu. Rìu còn lại thì anh ta lúc này đã hết cách, chỉ còn biết đưa mặt ra chịu trận. Nhưng dị biến trên đời này không ít. Một cánh tay liền đưa ra đỡ lấy lưỡi rìu, không chỉ có vậy bàn tay còn phát ra nhiệt kình, tức khắc nung đỏ chiếc rìu trên tay của hải tướng làm hắn ta đau đớn kinh hãi buông tay. Lão nhân lúc này liền tự rời khỏi lưng của Hoài không, ông ta thổ kình khiến chiếc rìu từ từ rúm gió thành một cục. Trời ơi, y có thể làm cho chiếc rìu tan chảy sao? Tên thần tướng thấy dị cảnh trước mặt thì tròn mắt kinh sợ, lão nhân bóp mạnh khối thiết đỏ ửng trên tay làm những mảnh thiết nóng đỏ bắn đi như phi đạn. Tên hải tướng đứng gần không kịp tránh né lập tức mất mạng. Không nhi, con hãy thay ta thanh lý môn hộ giết Thần Võ Sứ. Sao cơ, giết ông ta ư? Không sai, y cố ý phản bội lão phu nên chết không có gì đáng tiếc. Ta từng dạy con không nên lạm sát người vô tội, nhưng kẻ đáng chết thì cũng không thể dung thứ, con còn nhớ không? Đây đúng là những lời vàng ngọc mà sư phụ từng giáo huấn cho ta trước đây. Người này quả thực chính là sư phụ rồi. Khi biết chắc đây chính là sư phụ thật của mình, Hoài không tỏ vẻ vui mừng hớn hở ra mặt. Không sai, 2 ngày hôm nay ta giả điên giả dại là phòng con và Thần Võ Sứ phản bội lại ta. Khi nãy ta thấy con bất chấp tất cả để bảo vệ ta thì ta đã biết con không hùa về một lũ với bọn chúng. Thấy Thần Võ Sứ 3 chân 4 cẳng tẩu thoát, Thiết Thần thật liền dùng chân ngự chiếc rìu rồi đã mạnh đi. Chiếc rìu bay đi đập vào chân khiến Thần Võ Sứ vấp phải ngã cắm đầu xuống đất. Không nhi, Thần Võ Sứ ta giao lại cho con,
hãy dùng ba quyết của Phá Không Nguyên Thủ là Phá Thiên Không Diệt và Quy Nguyên thay ta giải quyết tên phản đồ này. Không chút chần chừ, Hoài Không lập tức xuất kích. Ai dè Thần Võ Sứ tựa như rất am tường về Phá Không Nguyên Thủ nên liên tiếp đỡ được 2 chiêu. Y cứ tưởng Hoài Không sẽ đánh ra quyết thứ 3 như đã định thì anh ta lại biến chiêu lộn người lên cao. Quá bất ngờ, Thần Võ Sứ đã lãnh chọn một trường từ trên cao của Hoài Không. Hoài Không, sao ngươi không nghe theo lời sư phụ sử dụng Quy Nguyên hại ta trúng đòn? Bị Hoài Không chơi xấu bè kèo giữa đường, Thần Võ Sứ bại không cam tâm. Sao con không dùng Quy Nguyên quyết? Ngay cả Thiết Thần thật cũng cảm thấy kỳ lạ với hành vi của Hoài Không nên cũng buông lời chóc nã. Bởi Quy Nguyên Nguyên quyết không thể sử dụng cùng một lượt với Phá Thiên và Không Diệt, nếu cố dùng sẽ để lộ ra sơ hở. Con tin sư phụ đang muốn thử khả năng lâm trận của con. Giỏi lắm, con có thể tùy cơ ứng biến không mù quáng khi dùng chiêu, điều này đủ để chứng minh con đã chín kỹ lắm rồi. Không nhi, sư phụ cảm thấy rất được an ủi vì sự khôn lớn của con. Ngay khi thầy trò còn tán tụng nhau thì tên hải tướng còn lại thừa cơ bỏ trốn. Thiết Thần thật phát hiện liền triển thân lên chắn trước mặt y. Mau trả lời cho ta, có phải là chủ nhân của ngươi đã lấy được Tuyệt Thế Hảo Kiếm? Tuyệt Thế Hảo Kiếm ư? Không nhi, con cũng biết qua về Tuyệt Thế Hảo Kiếm sao? Nói ra hổ thẹn, Tuyệt Thế Hảo Kiếm là do con cùng với đại ca và Bạch Linh bày mưu mà cướp về đây. Thấy sư phụ mình nhắc tới Tuyệt Thế Hảo Kiếm, Hoài Không giật mình vội khai báo tỉ mỉ. Hay cho hắn, cả Tuyệt Thế Hảo Kiếm mà cũng rơi được vào tay hắn, vậy là thiên kiếp đã gần hoàn thành rồi. Nạn kiếp của chúng sinh sắp giáng xuống đầu, lão phu không thể khoanh tay đứng nhìn được rồi. Không nhi, nhân lúc tên gian ác đó còn đang bế quan, hay ta mau đi đoạt lại thanh Tuyệt Thế Hảo Kiếm. Sư phụ, vì sao Tuyệt Thế Hảo Kiếm lại quan trọng như vậy? Bởi vì thiên kiếp. Ồ, vậy ra Tuyệt Thế Hảo Kiếm này có liên quan đến thiên kiếp. 10 mấy năm trước ta và Tâm Sứ đã nghĩ ra thiên kiếp, đó là một bộ chiến giáp hoàn mỹ vô khuyết. Bộ chiến giáp này cần có đủ loại kỳ thiết đúc cùng để có được sức mạnh cao nhất. Nhưng các loại kỳ thiết vốn dĩ không giống nhau, khi chúng ta muốn lắp ráp bộ giáp lại thì chúng lại bài xích lẫn nhau. Nhưng Tuyệt Thế Hảo Kiếm lại được đúc bằng hắc hàn, loại kỳ thiết này có khả năng hút nạp. Nếu gắn nó vào thiên kiếp thì có thể ghép chặt được các loại kỳ thiết còn lại với nhau, không bao giờ tách rời, khi đó thiên kiếp sẽ trở thành một thứ vũ khí vô địch. Lúc này hai thầy trò Hoài Không cũng đã đến được căn phòng có thiên kiếp. Đúng là thiên kiếp, Thiết Cuồng Đồ, người đúng thật là quá điên cuồng, không những đúc thành được thiên kiếp mà còn gắn lên nó cả thiên tội. Ô, Tuyệt Thế Hảo Kiếm cũng có ở đây. Được, Tuyệt Thế Hảo Kiếm là cột trống lớn nhất của thiên kiếp, nếu không có nó thiên kiếp chả có gì đáng sợ, cũng chỉ là mãnh thú đoản mệnh mà thôi. Nhưng vừa cầm kiếm lên thì Thiết Thần liền giật mình phát giác. Kiếm này cực nhẹ, nó chỉ là thanh kiếm giả. Hơ hơ, ngu xuẩn, Tuyệt Thế Hảo Kiếm thật đang ở đây nè má. To be continued.